Vào tháng 3 năm 1957, cảnh sát Iran tìm thấy 4 xác chết đằng sau một tảng đá gần biên giới Pakistan. 2 trong 4 người tử nạn là quan chức viện trợ của Mỹ. Hiện trường cho thấy chiếc xe Jeep của phái đoàn bị nổ lốp. Những người Mỹ cùng với 2 người Iran đã trốn đằng sau một tảng đá, bắn trả bọn cướp bằng súng săn và súng lục cho đến khi hết đạn. Hy vọng duy nhất của Iran vào lúc này là giải cứu một nạn nhân người Mỹ có thể đang còn sống, tên là Anita. Bà là vợ của một quan chức người Mỹ bị sát hại trong vụ cướp. Manh mối tại hiện trường cho thấy Anita có thể đã bị bọn cướp bắt đi. Khi thi thể của 2 quan chức Mỹ về đến thủ đô Tehran, chính phủ Iran đã gửi lời xin lỗi và hứa sẽ giải cứu Anita. Tàu hải quân được điều đến vịnh Oman để ngăn chặn bọn cướp trốn sang Pakistan. Ở phía bên kia biên giới, lực lượng lính dù Pakistan đã sẵn sàng chiến đấu. Hơn 1.000 binh sĩ, hiến binh truy quét các hang ổ của bọn cướp. Máy bay của Mỹ và Iran quần thảo trên khu vực sa mạc. Các nhà thờ Hồi giáo vang vọng lời cầu nguyện cho sự an toàn của Anita. Nhiều người Iran đã cưỡi lạc đà vào sa mạc với hy vọng tìm được Anita và nhận về phần thưởng $65.000 của chính quyền. Sau những nỗ lực đó, nhiều lời đồn thổi về Anita được gửi đến từ khắp nơi. Có người nói đã nhìn thấy một phụ nữ da trắng cưỡi la. Có người nói Anita đang ở với một bộ lạc. Cuối cùng, tại một khe núi cách hiện trường vụ án chỉ hơn 3 km, người ta tìm thấy Anita bị bắn chết. Sau vụ cướp đẫm máu này, các quan chức Mỹ tuyên bố đóng băng viện trợ của Mỹ tại đông nam Iran cho đến khi bọn cướp bị bắt. Bạn hẳn đã không nghe nhầm. Đến đầu thập niên 60, Mỹ là nước viện trợ cho Iran gần $1 tỷ, chia đều cho quốc phòng và kinh tế. Mỹ còn tặng máy bay chiến đấu, xe tải quân sự, xây dựng đường sắt, mở bến cảng, đưa du học sinh đến Mỹ, tài trợ cho chương trình cải cách ruộng đất, thậm chí là bán thiết bị sản xuất năng lượng hạt nhân cho Iran. Nhưng chính sự can thiệp này đã góp phần vào bi kịch của Iran, khiến một đất nước xinh đẹp và giàu tài nguyên trở thành một quốc gia bất ổn. Điều đó đã xảy ra như thế nào? Vào thập niên 50, các quốc gia có vị trí địa lý bất lợi chưa hẳn đã kém may mắn. Nhưng những quốc gia có vị trí thuận lợi chắc chắn sẽ chuốc lấy rắc rối. Tại châu Á, quốc gia đó chính là Việt Nam. Còn tại Trung Đông, đó chính là Iran. Cả hai nước đều có vị trí địa lý thu hút các cường quốc. Tại Trung Đông, Iran là nước lớn và đông dân nhất. Nhìn từ phía Bắc, Iran là con đường dẫn đến các mỏ dầu tại Trung Đông và Vịnh Ba Tư. Iran cũng là con đường dẫn đến các mỏ dầu Baku của Nga, khu công nghiệp nặng Tashkent và khu phức hợp công nghiệp Trung Á nằm ở dãy Uran. Vào giữa thập niên 50, Iran là tài sản quân sự vững chắc của phương Tây tại Trung Đông. Nếu Iran sụp đổ, khu vực Vịnh Ba Tư, toàn bộ Trung Đông, Đông Phi, Ấn Độ Dương, Nam Á sẽ mở ra hoàn toàn cho Cộng sản. Năm 1955, Moscow cảnh báo rằng Hồng quân có thể vượt biên giới và chiếm đóng Iran theo hiệp ước năm 1921 giữa hai nước nếu Iran để lực lượng nước ngoài đóng quân và đe dọa đến an ninh của Liên Xô. Năm 1959, Iran đã ký một hiệp ước quốc phòng với Mỹ. Moscow cáo buộc Tehran đã theo đuổi chính sách hai mặt và không thành thật với Liên Xô. Người dẫn dắt Iran xích lại gần với phương Tây vào lúc này là quốc vương Mohammad Reza Pahlavi, hiệu là Ariane, có nghĩa là ánh sáng của người Iran. Ông tin rằng mình sẽ là người đưa đất nước Iran bước vào kỷ nguyên vươn mình. Đây là tỷ lệ đi bầu trong cuộc bầu cử vừa qua của Việt Nam. Tỷ lệ này có thể nói là cao nhất thế giới. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, tỷ lệ này cho thấy cuộc bầu cử đã thành công. Đối với quốc tế, điều này chưa nói lên gì cả. Theo đó, nguyên tắc của bầu cử dân chủ là một người, một phiếu. Bạn phải là người đi bỏ phiếu, thì lá phiếu đó mới hợp lệ. Trong kỳ bầu cử vừa qua, nhiều cử tri đã phản ánh rằng họ không đi bầu. Thay vào đó, một người đi bầu thay cho cả gia đình. Điều này xuất phát từ các chỉ tiêu được giao xuống cho các điểm bầu cử. Những người được giao nhiệm vụ ở điểm bầu cử
không quan tâm mỗi cử tri có cầm đúng lá phiếu của mình hay không. Điều họ quan tâm là có thu về đủ số phiếu bầu hay không. Một số cử tri cũng phản ánh rằng người ở điểm bầu cử gợi ý cho họ bầu ai, gạch ai. Điều này trái với nguyên tắc bầu cử. Theo đó, cử tri phải được tự do hình thành quan điểm của mình. Một nguyên tắc quan trọng khác của bầu cử cũng gần như vắng mặt tại Việt Nam. Đó là việc kiểm phiếu phải được thực hiện trước mặt các ứng cử viên hoặc đại diện của các ứng cử viên. Bên cạnh đó, Việt Nam cũng không có cơ quan bầu cử độc lập. Các nước dân chủ đều có cơ quan này nhằm giám sát bầu cử và đảm bảo rằng quá trình bầu cử được thực hiện một cách công bằng, khách quan, phù hợp với luật pháp. Trong chính trị, việc bạn có ý tưởng phát triển đất nước dù tốt đến đâu đi chăng nữa có thể sẽ không quan trọng bằng việc bạn có được sự đồng thuận chính trị. Tại Iran, đồng thuận chính trị là một vấn đề rất nan giải. Đất nước này bị chia rẽ thành nhiều tầng lớp phe phái khác nhau. Vào năm 1951, Thủ tướng Mohammad Mosaddegh của Iran nổi lên như một nhân vật theo chủ nghĩa dân tộc mạnh mẽ, cạnh tranh quyền lực trực tiếp với nhà vua. Tuy nhiên, số phận của Thủ tướng Mosaddegh chấm dứt khi ông kiên quyết quốc hữu hóa ngành khai thác dầu mỏ, dẫn đến việc Anh quốc không thể tiếp tục độc chiếm các mỏ dầu của Iran. Năm 1953, Mỹ và Anh đã chi khoảng 40 triệu đô la để phe bảo hoàng lật đổ Thủ tướng Mosaddegh. Từ đó, quốc vương Iran trở lại ngôi vị quyền lực. Ông vừa là người trị vì, vừa là người cai trị Iran. Nhà vua giữ quyền lực tối cao đến mức có thể bổ nhiệm một nửa số đại biểu của Thượng viện và có thể giải tán cả Hạ viện lẫn Thượng viện. Vào lúc này, các nước phương Tây đương nhiên có lý do hợp lý để hậu thuẫn quốc vương Pahlavi. Theo đó, khoảng 70% người dân Iran vào lúc này là nông dân và phần lớn nông dân lại ủng hộ nhà vua. Vì vậy, một trong những kế hoạch để duy trì quyền lực của nhà vua là cải cách ruộng đất. Mỹ đã giúp Iran thực hiện kế hoạch này bằng cách cung cấp tiền để mua lại ruộng đất từ các chủ đất lớn rồi phân phối lại cho nông dân. Chương trình này cũng là một trong những giải pháp nhằm chống lại ảnh hưởng của Liên Xô tại Iran. Tuy nhiên, theo nhà báo Leo Monsky, chương trình cải cách ruộng đất của nhà vua đã tạo ra các phe phái đối lập rất phức tạp. Các chủ đất không muốn mất đi đất đai của mình đã lên tiếng phản đối quốc vương. Phe đối lập còn bao gồm các trí thức thiên tả muốn nắm giữ quyền lực chính trị, giảng viên, sinh viên đại học thích lật đổ chính phủ bằng các cuộc biểu tình, các doanh nhân muốn trục lợi để làm giàu nhanh chóng. Bên cạnh đó, để tìm kiếm nhiều hơn sự ủng hộ từ người dân, quốc vương Pahlavi còn cho phép phụ nữ không phải thực hiện các quy tắc nghiêm ngặt của đạo Hồi. Đây là một trong những lý do mà những người cuồng tín căm ghét quốc vương Pahlavi. Họ gọi ông là người lợi dụng phụ nữ để làm ô uế kinh Koran. Mối nguy hiểm tiềm tàng của tương lai cũng bắt đầu hình thành vào lúc này. Các chủ đất đã liên kết với các giáo sĩ Hồi giáo cực đoan, phản đối các cải cách của nhà vua. Cả hai tầng lớp này đều mất đi đặc quyền về đất đai của mình. Các giáo sĩ cho rằng việc lấy đi đất đai mà không có sự đồng ý của các chủ đất là điều cấm kỵ trong đạo Hồi. Vào tháng 5 năm 1963, một cuộc bạo loạn đã bùng nổ tại thủ đô Tehran. Ít nhất 74 người đã thiệt mạng. Quân đội phải phong tỏa thủ đô. Cuộc bạo loạn được cho là do các đám đông Hồi giáo gây ra nhằm chống lại việc giải phóng phụ nữ và chính sách cải cách ruộng đất. Tuy nhiên, các nhà quan sát Mỹ cho rằng số lượng của các nhóm đối lập không đủ mạnh để kiểm soát đất nước bằng một cuộc bầu cử hay một quy trình nào khác. Bên cạnh phe đối lập trong nước, chính sách thân phương Tây của quốc vương Pahlavi ngày càng khiến Iran trở thành một Israel thứ nhì tại Trung Đông. Các nước Ả Rập cho rằng Iran là mối đe dọa trực tiếp đến sự nghiệp thiêng liêng của họ về sự thống nhất và thịnh vượng chung của người Ả Rập tại Trung Đông. Cho đến nay, sự thù địch giữa Iran và các nước Ả Rập vẫn là một vấn đề nan giải. Iran, vùng đất nằm trên một cao nguyên rộng lớn phía Tây châu Á, rộng gấp 5 lần Việt Nam, lớn hơn cả lãnh thổ của Pháp, Đức, Ý và Anh cộng lại. Người dân Iran thường tự hào về đế chế Ba Tư cổ đại, nơi Darius Đại Đế từng cai trị gần một nửa thế giới. Cho đến năm 1935, Iran vẫn được gọi là Ba Tư trong tiếng Việt, tức Persia trong tiếng Anh. Tuy nhiên, vua cha của quốc vương Pahlavi đã quyết định đổi tên nước thành Iran, tức vùng đất của những người Aryan, nhằm đánh dấu thời kỳ tái thiết
của Iran. Dù phần lớn người dân theo đạo Hồi, nhưng Iran không phải là một nước Ả Rập. Ngôn ngữ chính của Iran vẫn là tiếng Ba Tư. Người dân Iran tại thành thị sống theo phong cách phương Tây, ăn mặc như người phương Tây. Một bài báo năm 1965 nói rằng người dân Iran không thích các nước Ả Rập tập trung quyền lực. Các trí thức của Iran vẫn bị ám ảnh về những hành động tàn bạo của hơn 1.200 năm trước khi người Ả Rập cố gắng đưa Hồi giáo vào Iran. Người ta tin rằng đó là một trường hợp hiếm hoi khi một nền văn hóa thấp kém hơn áp đặt thành công tôn giáo của họ vào một đất nước văn minh hơn. Tuy nhiên, Hồi giáo chính thống đã không bén rễ tại Iran. Thay vào đó, các vị vua Ba Tư đã cố tình chấp nhận một dòng Hồi giáo kém hơn về tính thống nhất và sự vĩ đại so với dòng chính thống. Đó là dòng Hồi giáo Shia. Việc gia nhập dòng Hồi giáo này đã giúp các vị vua Ba Tư giữ lại quyền tự trị của mình trước đế chế Ottoman theo dòng Hồi giáo Sunni. Do đó, từ cuối thập niên 50, Iran đã cố gắng hiện đại hóa quân đội của mình dưới sự viện trợ của các nước phương Tây. Kế hoạch này không chỉ nhằm chống lại sự ảnh hưởng của Liên Xô, mà còn nhằm bảo vệ Iran trước sự đe dọa của các nước Ả Rập. Năm 1964, Ai Cập đã mở một chiến dịch bài Iran. Cairo cáo buộc Iran có âm mưu chống lại các tiểu vương quốc vùng vịnh Ba Tư. Ai Cập tuyên truyền rằng tỉnh Khuzestan, nơi dồi dào dầu mỏ thuộc phía nam Iran, thực chất là một phần không thể tách rời của thế giới Ả Rập, và vịnh Ba Tư nên được gọi là vịnh Ả Rập. Vào lúc này, Ai Cập đã cắt đứt quan hệ ngoại giao với Iran được 4 năm với lý do Iran công nhận quốc gia Israel. Không chỉ vậy, các gián điệp Ả Rập được cho là đã được cài cắm vào một tỉnh của Iran để kích động phong trào ly khai. Cairo đã ca ngợi cuộc bạo loạn chống lại cải cách ruộng đất vào một năm trước tại thủ đô Tehran là cuộc cách mạng dân tộc chủ nghĩa. Tuy nhiên, dưới sự bảo trợ của Mỹ và các nước phương Tây, các nước Ả Rập chưa thể gây ra các rắc rối lớn cho Iran. Rắc rối thực sự đến từ bên trong đất nước này. Vào sáng ngày 21 tháng 1 năm 1965, Hassan Ali Mansour, vị thủ tướng thứ 18 do quốc vương Pahlavi bổ nhiệm, bước xuống chiếc xe hơi để tiến vào tòa nhà Hạ viện thì bị bắn 3 phát vào người. Thủ tướng Mansour qua đời tại bệnh viện. Kẻ ám sát ông là một thanh niên thuộc một tổ chức Hồi giáo cực đoan, chuyên phản đối các chính sách cải cách của chính phủ. Cho đến thập niên 70, phong trào Hồi giáo cực đoan chống lại quốc vương Pahlavi vẫn âm ỉ phát triển tại Iran. Tuy nhiên, quốc vương Pahlavi đạt được nhiều thành tựu về phát triển kinh tế. Trong đó, việc khai thác dầu mỏ đã giúp tốc độ tăng trưởng kinh tế của Iran đạt 12% vào năm 1968. Đến đầu thập niên 70, Iran là quốc gia phát triển nhanh nhất ở châu Á. Iran là quốc gia duy nhất ở Trung Đông không tham gia tẩy chay các chuyến tàu chở dầu đến Mỹ, Anh và Tây Đức. Iran cũng là một nước hùng mạnh về quân sự ở Trung Đông. Từ năm 1972 đến năm 1974, Tehran đã mua vũ khí trị giá 7 tỷ đô la từ Mỹ. Đến năm 1977, ngân sách quốc phòng của Iran đã tăng gấp 10 lần trong vòng 7 năm. Quốc vương Pahlavi cho rằng việc chạy đua vũ trang của Iran là hợp lý vì đất nước của ông đang bảo vệ nguồn cung dầu mỏ cho các nước phương Tây và Nhật Bản. Ông tin rằng nếu quân đội Iran không hùng mạnh để đảm bảo trật tự, thì Mỹ có thể phải điều ít nhất 1 triệu quân của mình đến khu vực. Pahlavi nhắc nhở Mỹ rằng, ở Việt Nam, các ông chỉ có 535.000 quân. Ở đây, các ông sẽ cần nhiều hơn thế. Người ta dự đoán rằng, đến năm 1990, Iran sẽ trở thành một trong 5 siêu cường của thế giới. Tuy nhiên, điều đó đã không bao giờ xảy ra. Vào năm 1978, các giáo chủ Hồi giáo cực đoan của Iran đã nắm lấy thời cơ hiếm hoi của mình. Sự hậu thuẫn của nước ngoài thường là lý do khiến các chính trị gia trở nên độc tài. Nam Việt Nam đã chứng kiến điều này với chế độ Ngô Đình Diệm. Năm 1963, sau một cuộc biểu tình dai dẳng của các nhà sư cùng với các tầng lớp trí thức, chế độ Ngô Đình Diệm sụp đổ. Điều tương tự đã bắt đầu tại Iran vào cuối năm 1977. Vụ việc đầu tiên xảy ra vào ngày 21 tháng 11 tại trường đại học Tehran. Cảnh sát đã sử dụng vũ khí chống bạo động của Mỹ để giải tán một cuộc biểu tình phản đối hạn chế tự do ngôn luận.
Trong hơn 20 năm cai trị của mình, quốc vương Pahlavi đã đàn áp khốc liệt theo đối lập như giam cầm, tra tấn, thủ tiêu những người bất đồng chính kiến. Người ta tin rằng Iran đang giam giữ khoảng 100.000 tù nhân chính trị vào lúc bấy giờ. Tổ chức Ân xá quốc tế nói rằng Iran là nước duy nhất mà người đứng đầu nhà nước công khai thừa nhận đang tra tấn tù nhân chính trị. Rất nhanh sau đó, các cuộc biểu tình phản đối đàn áp chính trị đã trở thành một phong trào chống chính quyền. Vào tháng 1 năm 1978, người biểu tình, chủ yếu là sinh viên, đã kêu gọi sự trở về của giáo chủ Ayatollah Ruhollah Khomeini, 78 tuổi. Giáo chủ Khomeini nói sẽ chấm dứt 15 năm lưu vong của ông và tiêu diệt chính quyền của quốc vương Pahlavi. Một cuộc biểu tình lớn đã nổ ra tại thành phố linh thiêng Qom, khiến ít nhất 20 người thiệt mạng. Đến tháng 8 năm 1978, Iran đã có 9 tháng bất ổn chính trị. Dưới sự kích động của các giáo chủ Hồi giáo cực đoan, các cuộc biểu tình thường biến thành bạo động, đập phá, đốt cháy nhiều tài sản, cửa hàng, rạp chiếu phim, ngân hàng, thậm chí là đánh bom. Iran bắt đầu tuyên bố thiết quân luật cho một số thành phố. Các cuộc biểu tình giờ đây đã trở thành các trận giao tranh trực tiếp với quân đội. Vào tháng 9, một cuộc đụng độ với quân đội đã khiến 86 người biểu tình thiệt mạng tại thủ đô Tehran. Các nhà lãnh đạo Hồi giáo tuyên bố sự lãnh đạo của quốc vương Pahlavi là nguyên nhân khiến mô hình gia đình truyền thống của Iran suy đồi. Theo các giáo chủ này, phim ảnh khiêu dâm của phương Tây và sự tự do ngày càng lớn của phụ nữ là một trong những nguyên nhân chính. Những người cuồng tín đã kêu gọi phải dẹp bỏ cửa hàng bán rượu, rạp chiếu phim, đàn bà phải che mặt ở nơi công cộng và phụ nữ không nên vào đại học. Ngoài ra, người biểu tình đòi chính quyền phải trả lại ruộng đất đã tịch thu của các nhà thờ Hồi giáo. Trong khi đó, chính quyền cho rằng những phần tử cộng sản và phe cánh tả gây ra phần lớn tình trạng bất ổn. Vua Pahlavi chỉ trích các phần tử do nước ngoài hậu thuẫn đã trà trộn vào các cuộc biểu tình và kích động bạo lực. Vào lúc này, tại một căn nhà ở ngoại ô Paris, người ta thấy hàng chục, đôi khi là hàng trăm sinh viên Iran vây quanh một vị giáo chủ Hồi giáo. Vị giáo chủ đó chính là Khomeini. Ông thường nói với các sinh viên rằng khi các bạn sống ở nước ngoài, hãy kể cho mọi người về cuộc đấu tranh của chúng ta. Khi các bạn trở về Iran, hãy chiến đấu chống lại nhà vua và lật đổ chế độ chuyên chế. Trước làn sóng bạo lực dồn dập, vào ngày 4 tháng 11 năm 1978, Thủ tướng Sharif Emeni từ chức. 2 ngày sau, quốc vương Pahlavi phát biểu trực tiếp trên TV rằng ông sẽ sớm tiến hành một cuộc bầu cử tự do. Ông kêu gọi người dân cùng chính phủ tái lập trật tự và hứa hẹn sẽ xóa bỏ đàn áp chính trị và nạn tham nhũng cũng như khôi phục công lý xã hội sau những nỗ lực chính đáng của người biểu tình. Ngay sau đó, giáo chủ Ayatollah Ruhollah Khomeini trả lời với báo chí rằng sẽ không có ai, kể cả Mỹ và Nga, có thể cứu được nhà vua. Đoạn kết của nhà vua đang đến rất gần. Giáo chủ Khomeini tin rằng ảnh hưởng của Mỹ và Nga đối với Iran phải chấm dứt. Iran phải trở thành một nước Cộng hòa Hồi giáo Dân chủ. Ông nói rằng cải cách ruộng đất không mang đến đất đai cho người dân, mà là phá hủy nền nông nghiệp, vì đất đai bị chia nhỏ và khiến Iran ngày càng lệ thuộc vào dầu mỏ. Vào ngày 23 tháng 11 năm 1978, Khomeini đã kêu gọi toàn dân Iran nổi dậy vào tháng Muharram, tháng 12 dương lịch, tức tháng đầu tiên trong năm mới của đạo Hồi. Lời kêu gọi có đoạn viết rằng, khi tháng Muharram đến gần, chúng ta sắp bước vào tháng anh hùng và hy sinh cao cả, tháng mà máu chiến thắng trước gươm đao, tháng mà chân lý lên án sự dối trá mãi mãi và đóng dấu ô nhục lên trán tất cả những kẻ áp bức và chính quyền tà ác. Vào đầu tháng 12, hàng loạt các cuộc biểu tình đã nổ ra trên khắp Iran. Đặc biệt là vào ngày 10 tháng 12, tại thủ đô Tehran, hơn 2 triệu người dân, tức khoảng 40% dân số thủ đô, đã xuống đường. Họ cầm trên tay ảnh giáo chủ Khomeini và hô vang khẩu hiệu: nhà vua chết đi, thượng đế vĩ đại, Khomeini, lãnh đạo của chúng ta. Người ta ước tính rằng có khoảng 30% dân số Iran đã xuống đường ở hầu hết các thành phố. 4 nguyện vọng thống nhất của người biểu tình là quốc vương thoái vị, Khomeini trở về Iran, tự do chính trị và công bằng kinh tế cho tất cả mọi người. Vào ngày 14 tháng 1 năm 1979, quốc vương Pahlavi đã chọn một hội đồng nhiếp chính trước khi ông rời Iran
với lý do nghỉ dưỡng. Hãng tin AP đưa tin rằng các tướng lĩnh đã đề xuất sử dụng tổng lực quân đội với khoảng 430.000 quân để dẹp loạn và khôi phục chế độ quân chủ chuyên chế. Nhưng Pahlavi không đồng ý. Ông nói rằng ông thà rời đất nước còn hơn để bạo lực leo thang. I am dedicated to my country because this is the most beautiful thing that could happen. What could I take away with me when I go in the grave? Not even a dress, maybe just a piece of white cloth, that's all. So what I've got to take with me in the grave is history. 2 ngày sau, vị vua cuối cùng của Iran rời khỏi đất nước và không bao giờ có cơ hội trở về. 15 ngày sau đó, tức ngày 1 tháng 2 năm 1979, một chuyên cơ của hãng Air France đã đưa giáo chủ Khomeini đáp xuống phi trường Murabad tại thủ đô Tehran. Bên ngoài sân bay, hàng triệu người đã tràn ra đường chào đón vị lãnh đạo mà họ kỳ vọng sẽ đưa Iran trở thành một đất nước tự do và công bằng hơn. Cảm ơn bạn đã theo dõi video. Nếu như bạn có bất kỳ thắc mắc nào, hãy để lại câu hỏi của các bạn trong phần bình luận. Chúng tôi sẽ cố gắng giải đáp trong những video tiếp theo. Và nếu như các bạn thấy video có ích, hãy cân nhắc đăng ký thành viên để được hưởng quyền xem trước. Hoặc các bạn cũng có thể ủng hộ chúng tôi bằng cách nhấn nút cảm ơn và Super Thanks. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.